bạn đã đến với kênh YouTube của cửa hàng Resin Salenta. Hôm nay tụi mình sẽ cùng làm một mặt móc khóa shaker nha mấy bạn. Móc khóa shaker là một khóa mà nó có những cái cham mình có thể lắc ở bên trong á. Thì chiếc khuôn shaker lần này nó sẽ là một cái khuôn hình giống như là một chiếc đồng hồ bỏ túi giống như vậy. Ở phần viền của khuôn thì mình sẽ trang trí bằng màu. Sau đó thì mình sẽ đổ resin 2 lớp lên, rồi mình để đợi trong vòng 12 tiếng cho khô. Bước này là bước mình khử bọt nha. Xong rồi, sau khi đợi 12 tiếng thì bây giờ mình sẽ lấy nó ra khỏi khuôn. Khuôn lấy ra rất là đẹp, mặc dù có một chút phần dư ở phần rìa do mình đổ đầy quá, nhưng mà chúng ta sẽ có thể dùng mặt giấy mài để mình mài bớt cái phần đó đi. Bây giờ tụi mình sẽ qua bước là mình sẽ bỏ châm trang trí vào bên trong. Hôm nay thì những cái châm trang trí bên trong của chiếc móc chìa khóa này mình sẽ làm đơn giản thôi, là nó sẽ bao gồm những cái kim tuyến trắng và kim tuyến bạc. Thêm như vậy thì nó sẽ giống như là một quả cầu tuyết vậy đó mấy bạn. Bây giờ cho thêm một ít cham sao nữa nè. Miễn là có tông màu xanh hoặc màu trắng là được. Sau khi đã cho đội đủ rồi, bây giờ mình sẽ quét một lớp resin ở phần viền. Để làm gì mấy bạn biết không? Đó chính là để mình đặt một cái mặt giấy, đó là giấy bìa cứng mà là bìa trong, để lên như vậy để làm cái bề mặt cho nó. Bây giờ chỉ đợi cho khô thôi. Xong rồi nè. Sau khi đã đợi khô rồi thì thành quả của chúng mình là như vậy. Thật ra sau khi đó mình sẽ còn làm thêm một lớp resin ở phần bên trên bề mặt nữa. Như vậy thì sẽ đảm bảo bề mặt nó sẽ trong hơn và sáng hơn. Nó cũng sẽ giống như mặt sau nữa. Và thành quả mấy bạn thấy nè, hiệu ứng của hai bề mặt rất là đẹp nha. Các bạn hoàn toàn có thể đặt mua một chiếc móc khóa như thế này ở cửa hàng của chúng mình. Mình đã để thông tin cửa hàng ở bên dưới rồi. Nhớ nhấn đăng ký kênh để theo dõi nhiều video nha.